Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái tua rua trang trí như thế này. Mình có thể treo trang trí trong nhà, trang trí dịp Tết, dịp Giáng sinh, hay là trang trí túi xách. Nói chung là trang trí ạ. Thậm chí là trang trí áo luôn nhá. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái sản phẩm này đó là sợi Amigo Cotton của Craftzan Việt Nam. Kim móc là kim 3.5mm nhá. Mình sẽ móc chập đôi 2 sợi ạ. Kéo và kim khâu ạ. Đầu tiên thì mình sẽ móc một cái vòng tròn ma thuật với 8 mũi đơn ạ. Các bạn sẽ quấn một vòng quanh ngón tay như thế này để mình tạo thành cái vòng tròn ma thuật. Mình tạo một bính để tạo mũi móc, sau đó là 8 mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. 1 này, 2, 3, 4. Các bạn móc tiếp cho đến khi được 8 mũi ạ. Sau khi được 8 mũi này thì các bạn sẽ siết cái vòng tròn ma thuật này lại giúp mình. Không cần siết chặt quá đâu, bởi vì đến sau mình sẽ phải luồn mũi vào cái lỗ này. Sau đó thì các bạn sẽ móc giúp mình 3 hàng nữa, tức là hàng 2, 3 và 4. Mình móc giống nhau, đều là móc 8 mũi đơn vào 8 mũi đơn. Mình sẽ không chốt hết hàng mà móc xoắn ốc luôn ạ. 1 này, sau đó sang luôn, cứ thế móc 8 mũi đơn vào 8 mũi đơn thôi, không có gì đặc biệt. 2, 3, 4. Các bạn cứ móc tiếp nhé. Và mình sẽ móc 8 mũi và mình sẽ móc 3 hàng nữa thì nó sẽ thành một cái hình trụ dài xuống ạ. Sau khi đầm cái hình trụ như thế này thì các bạn sẽ móc một mũi trượt vào cái mũi đơn bên cạnh để mình dừng ở đây. Sau đó các bạn sẽ giấu cái phần chỉ thùa này đi nhé. Tiếp đến thì các bạn sẽ móc giúp mình một cái đoạn mũi bính để mình làm dây á, dây treo á. Các bạn sẽ móc mũi bính. Số mũi bính tùy vào cái kích thước sợi dây mà các bạn cần nhé. Thì mình sẽ cứ móc mũi bính như thế này thôi, cho đến khi đủ cái chiều dài dây treo của bạn cần á. Phần dây này mình móc là 30 mũi bính, cho bạn nào cần tham khảo. Thì ở đây mình sẽ có 3 phần của cái tua rua như thế này. Phần dây treo này, phần tua rua, phần trục. Thì các bạn sẽ gập đôi lại để mình xác định cái phần chính giữa giúp mình. Các bạn buộc để giữ và cố định chỗ vị trí này nhé. Và buộc cố định luôn. Mình sẽ buộc tại vị trí chính giữa của tua rua. Các bạn thắt nút. Mình quấn thêm 2 vòng nữa cho nó chắc. Sau đó thì buộc nút lại. Mình buộc cố định luôn nhé. Sau đó thì cái phần chụp này các bạn, như mình đã nói lúc đầu ấy, mình sẽ luồn dây qua cái lỗ này. Mình sẽ lấy cái dây treo, nó sẽ hơi khó một chút thì các bạn lựa nó qua được cái lỗ này nhá, mà không làm bung sợi á. Và nhét hết cái phần này vào bên trong. Mình sẽ cắt chỉnh sửa lại cái phần đuôi này để cho nó bằng với nhau. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái phần tua rua này rồi. Dễ mà rất xinh đúng không ạ?
Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.